3, 2, 1, go! Cho mình chọn một khó hay chọn số 2 xong luôn. Bây giờ sẽ là bài space bar. Nhìn thôi nhưng thực chất là cho họ sẽ tối đến tối rồi cho họ biết bài vũ trụ. Cho nên là sẽ hát một cái bài cuối cùng. Thế là bài này là khó nhất nè. Lúc nãy mình mất một quả hóng gì nào vậy ta? 3, 2, 1, go!
hay quá, chơi quá sức rồi. Ok, nhưng rồi Spotify Facebook sau đó cái bài này tôi nghĩ là nhưng mà hình như là cái này bài này là 100